Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 55, trong lúc đám người của ba gia thế cổ đại đang luận bàn thì bất chợt cái kén của lão phong tử xuất hiện biến hóa lấy mạng từng người một. Ngay lập tức, ba lão gia hỏa dẫn đầu ba thế lực liền lao lên cùng nhau kết trận. Nhất thời, một vòng tròn từ ba người lão tỏa sáng bao phủ quả trứng lại. Thế nhưng đáng tiếc, đứng trước sức mạnh từ cái kén của lão phong tử, ba vị trưởng lão kia cũng không giữ được lâu. Rất nhanh, vòng tròn bị phá vỡ, ba người liền bị chấn bay ra. Lại một lần nữa, những sợi dây lại cuốn lấy thân thể từng tên đệ tử yếu ớt. Gần đó, hai tên thiên tài là Cơ Hạo Nguyệt và Khương Giật Thần cũng nhanh chóng bỏ chạy. Giờ khắc này, tất cả dùng hết tốc lực rời đi. Thế nhưng, sợi dây từ chiếc kén kia lại không ngừng phóng ra. Mỗi lần đâm trúng, nó liền lập tức lấy mạng một người. Trong tình huống đó, bất chợt, Cơ Tử Nguyệt đang ẩn nấp ở một góc đã vô tình bị sợi dây leo lao tới. Thấy thế, nữ nhân kia liền bỏ chạy. Đáng tiếc, tốc độ của nàng vẫn là không đủ, dù cho nàng dùng ra thuật hư không cũng không thể thoát được. Rất nhanh, nàng đã bị một sợi dây cuốn lấy chân mình và lôi ngược về phía sau, tình hình lúc này là vô cùng nguy hiểm. Thế nhưng, Cơ Tử Nguyệt lúc này chỉ biết hét lớn mà thôi, không ai có thể cứu được nàng. Cuối cùng, nàng bị chiếc kén ấy thu vào bên trong. Nhất thời, từ trung tâm quả trứng, một luồng sáng lóe thẳng trời cao làm nơi đây rung động. Tuy nhiên, đúng vào lúc ấy, bất chợt, thân thể Diệp Phàm từ đâu đáp xuống. Ngay sau đó, dùng ra màn chắn bảo vệ, anh ấy liền mạnh mẽ chống đỡ lại kình lực màu vàng đang tỏa ra. Sau đó, khi ánh vàng dịu đi, thân thể Diệp Phàm liền bay lên không trung. Thế nhưng vừa bay lên, anh ấy đã bị sợi tơ kia cuốn lấy. Thế vậy, Diệp Phàm giật mình, mau chóng bình tĩnh lại, anh ấy bàn tay huyễn hóa. Nhất thời, một ký tự cổ cũng liền sáng lên rồi đánh thẳng về phía cái kén. Nhất thời, khi ký tự cổ đánh vào chiếc kén, những sợi dây kia bất chợt co rút lại, từ trung tâm chiếc kén, một vụ nổ bạo phát. Sau đó, toàn bộ những người bị nó thu vào cũng bắn ngược trở ra, làm nơi đây rung động. Trong khoảnh khắc ấy, thân thể Cơ Tử Nguyệt giống như viên đạn pháo cũng bị bắn ngược trở ra. Rất may, Diệp Phàm đã lao tới và đỡ được cơ thể nàng. Lúc này, nằm trong vòng tay của nam nhân kia, Cơ Tử Nguyệt mang theo ánh mắt của kẻ si tình chẳng thể nói thành lời. Đến khi tỉnh táo lại, nàng liền nhảy xuống, gương mặt đỏ ửng vô cùng ngượng nghịu. Thấy vậy, Diệp Phàm chỉ biết cười nhẹ. Thời gian cứ thế qua đi, không lâu sau, tất cả những người trẻ tuổi cùng ba lão gia hỏa đứng đầu ba thế lực lớn cũng đã gặp mặt cùng nhau luận đàm. Ngồi ở một bên, Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt lại chí chóe, hai người cứ như đôi chim non không ngừng ríu rít suốt ngày. Thế nhưng, ở vị trí trung tâm, những người trẻ tuổi rất nhanh đã cùng nhau luận đàm. Nhất thời, Khương Giật Thần liền hỏi Hoa Vân Phi vài chuyện. Đáp lại, nam nhân anh tuấn kia cũng rất khiêm tốn, hắn ta dùng lời nói vô cùng sắc bén để đáp lại Khương Giật Thần, khiến cuộc luận đàm thêm sôi nổi. Nhất thời, Cơ Tử Nguyệt cùng Diêu Hy và Diêu Quang Thánh Tử cũng tham gia vào cuộc luận đàm đó, làm nơi đây càng thêm hấp dẫn. Sau một hồi, đến lượt đám trưởng lão của ba thế lực lớn ra mặt. Nhìn qua, cuộc trò chuyện của họ có vẻ đơn giản, thế nhưng lại ẩn chứa sự khiêu khích lớn. Cuối cùng, cầm chén rượu trong tay, mọi người liền cùng nhau đồng thanh hô lớn, chúc mừng buổi họp mặt này. Thế nhưng, trong lúc đám người kia đang vui vẻ, thì ở bên ngoài, Diệp Phàm và Cơ Tử Nguyệt đã dẫn nhau ra sân tỉ thí. Nhất thời, quyền cước trong tay Cơ Tử Nguyệt rất nhanh đã liền đánh về phía Diệp Phàm, sau đó nhanh chóng đẩy lùi anh ấy lại. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng nhanh chóng đón đỡ. Cứ thế, thân thể hai người tựa như hai con cá cuốn lấy nhau, nhìn như là chiến đấu, thế nhưng lại nửa đùa nửa thật. Sau một hồi, Diệp Phàm cũng đến gần được nữ nhân kia và đặt tay lên trán của nàng không cho nàng cắn mình. Thế nhưng, đang trong lúc hai người kia đang chơi đùa, thì phía xa, Cơ Hạo Nguyệt lại đột nhiên xuất hiện, thanh âm vang lên nói: "Tử Nguyệt, tại sao muội lại ở chung một chỗ với hắn?" Nghe vậy, Cơ Tử Nguyệt và Diệp Phàm giật mình, trợn mắt há hốc mồm nhìn lại. Ngay lập tức, một cuộc võng mồm giữa ba người cũng liền diễn ra. Tuy vậy, Cơ Hạo Nguyệt chẳng nói nhiều, ngay lập tức hắn liền tỏ ý muốn đấu với Diệp Phàm. Thấy thế, Diệp Phàm muốn từ chối cũng không được nữa, bởi vì từ trên trời cao, uy áp trên người Cơ Hạo Nguyệt rất nhanh đã bao phủ Diệp Phàm lại. Tuy nhiên, điều làm Cơ Hạo Nguyệt bất ngờ đó là khi trăng sáng từ trên người hắn ta sáng lên, nó lại không có cách nào ép được Diệp Phàm. Thân thể lại không phát huy tác dụng, điều này làm Hạo Nguyệt kinh ngạc. Ngay lập tức thu hồi thân thể, hắn ta liền dùng mục quyền lao tới đánh vào người Diệp Phàm. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, ánh vàng từ trong cơ thể Diệp Phàm đột nhiên sáng bừng lên. Sau đó, chấm bay Hạo Nguyệt ra xa, làm mọi người kinh hãi. Đến đây thì hết tập 56 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.